Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Chúng ta thử ngẫm nghĩ xem, nếu chúng ta nắm bắt được cái này cái kia, chúng ta đạt được những cái hoài bão, những cái ước vọng của mình, chúng ta hoàn tất mỹ mãn những cái dự án của mình, chúng ta có rất là nhiều thứ. Nhưng mà chúng ta có hạnh phúc không khi mà tâm mình nó lúc nào nó cũng bất an hết? Lúc nào cũng bất an, lúc nào cũng đầy nghi kỵ, đầy sự sợ hãi, lúc nào cũng cô đơn, không có thể chia sẻ được với ai, không ai có thể hiểu mình, thì những thứ mà chúng ta có được đâu có nghĩa lý gì nữa đâu. Vậy thì chúng ta đang tính toán sai lầm cuộc đời của mình. Đức Phật nói rằng là thay vì chúng ta dành nhiều thời gian để làm cho tâm mình bình an, giải quyết những cái phiền não trong tâm mình, thì chúng ta làm một cái chuyện ngược đời, rằng là chúng ta cố gắng tích góp được càng nhiều càng tốt, mặc kệ cái tâm của mình nó có bị biến động hay là tổn hại như thế nào. Và kết quả là chúng ta có rất nhiều thứ mà chúng ta không hạnh phúc được. Chúng ta không thể hạnh phúc được không phải tại vì chúng ta không có cái này cái kia, chúng ta có nhiều lắm, nhưng mà chúng ta không hạnh phúc được là tại vì chúng ta không có cảm nhận được. Bạn muốn thấy một cái đối tượng nào là một cái đối tượng làm cho bạn có hạnh phúc á, thì bạn phải có cái sự cảm nhận. Ví dụ khi bạn ăn mà bạn cảm thấy ngon á, thì bạn mới thấy cái thức ăn là một điều kiện của hạnh phúc. Bạn ngồi bên người thương mà bạn cảm thấy ấm áp, bình an, được che chở, bạn cảm nhận được như vậy, thì người thương của bạn mới là một điều kiện của hạnh phúc. Nhưng mà bây giờ cái cơ chế cảm nhận của chúng ta nó không còn hoạt động tốt nữa, nó bị đơ rồi, đơ như cắn cuốc vậy, cho nên nó không cảm nhận được gì cả. Có rất nhiều thứ mà không cảm nhận được. Đó là tình trạng chung của chúng ta bây giờ. Chúng ta than chúng ta không có hạnh phúc, không phải vì chúng ta thiếu đi những điều kiện của hạnh phúc, mà chúng ta thiếu khả năng cảm nhận những điều kiện. Mà muốn cảm nhận được ấy, thì tâm chúng ta nó phải thư giãn, phải thảnh thơi, phải an trú trong hiện tại, phải bình an. Chứ còn cái tâm chúng ta nó lúc nào cũng lao xao, lúc nào cũng lăng xăng, lúc nào cũng bợp chợp, lúc nào cũng đầy sự phiền muộn, đầy lo toan, thì làm sao cảm nhận được, phải không quý vị? Cho nên có vẻ như là chúng ta đang đi lộn đường, đi nhầm đường. Chúng ta mặc kệ những cái gì nó xảy ra trong tâm hồn của mình, hoặc là có ý thức ra nhưng mà chưa đủ mạnh, chưa đủ mạnh để chúng ta làm một cái quyết định lớn, quay vào bên trong để cứu chữa. Chúng ta vẫn còn nhẫn nhơ lắm, vẫn còn tin thiệt là tin là khi mình hoàn tất xong dự án này thì thế nào mình cũng có hạnh phúc. Mình chinh phục đối tượng đó được rồi thì thế nào mình cũng có hạnh phúc, thì cũng có hạnh phúc, nhưng mà rất là ngắn ngủi. Và liền sau đó là những nỗi muộn phiền, những lo lắng, sợ hãi. Chúng ta thường nghĩ là mình không có vấn đề gì hết, mình đang rất là ổn, rất ổn.
cho tới khi một biến cố xảy ra, một tai nạn ập tới, một nghịch cảnh vây quanh, thì chúng ta mới biết mình không ổn một chút nào, cuống cuồng, hoảng loạn, hoang mang, thậm chí là bất định hướng. Như vậy thì cái ổn của chúng ta nó đang đứng trên điều kiện thuận lợi. Ổn là tại vì hoàn cảnh ổn, mọi người xung quanh ổn, công việc ổn, người thương ổn. Ổn một cách có điều kiện. Và khi một trong những điều kiện đó bất ổn, công việc không còn thuận lợi nữa, người thương không còn quan tâm mình đủ nữa, thì mình cũng bất ổn theo. Thường thường khi mà mình bị người khác phụ bạc, làm ăn thất bại, thì mình mới biết là mình bất ổn thật sự. Gần như là không có điểm bám, lơ lửng, chơi vơi, chênh vênh và hoảng loạn. Không hiểu tại sao trước đó thì mình rất là vững, rất là ổn, mà chỉ cần một cú trời giáng là coi như tất cả trở về vị trí con số 0. Khi mà các thiền sinh đến trung tâm thiền thất, những ngày đầu tiên thì họ thấy họ rất ổn, họ thích lắm. Tại vì trước đó thì họ sống trong một cái điều kiện rất là quay cuồng, mệt mỏi, hoàn cảnh rất là xáo động. Cho nên đến một cái nơi yên tĩnh, tách ly thế giới bên ngoài, tắt điện thoại, được tiếp xúc với người thực tập chánh niệm, tỉnh thức, nhẹ nhàng, dễ thương, thì họ rất thích. Nhưng mà qua tới ngày thứ tư, thứ năm hoặc là thứ bảy thì họ không thể ở thêm một ngày nữa. Họ thấy họ đang rất là bất ổn. Không biết ở đâu mà trong tâm mình có rất nhiều nỗi muộn phiền, bao nhiêu cái quá khứ đau thương tràn về, bao nhiêu những cái viễn cảnh tồi tệ trong tương lai ập tới. Và họ bắt đầu phải đối diện với những thứ có thật ở trong tâm họ. Đó là những phiền não, tham sân si. Tham sân si nó phải đợi tới ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy nó mới bắt đầu bước ra. Nó đợi cái lúc mà bạn không còn xài nổi cái ý chí của mình được nữa đó. Tại vì chúng ta thường dùng ý chí để tự an ủi, tự nhắc nhở, tự đàn áp bản thân. Nó tới khi mà bạn không còn khả năng để mà thưởng thức được những cái giá trị màu nhiệm xung quanh nữa, chán rồi, thì lúc đó phiền não nó bước ra. Và bạn cảm thấy bất ngờ, bật ngửa. Không biết tại sao là ở trong con người của mình có những cái thứ gì mà kỳ cục như vậy. Có những suy nghĩ rất là đen tối, có những phản ứng rất là nhanh nhạy, nhạy cảm, có những hành động rất là trẻ con, vụng dại. Đó, tất cả những thứ đó là chúng ta đã tạo ra trong đời sống mỗi ngày, nhưng mà chúng ta không có cơ hội để nhìn thấy nó. Nó vẫn núp ở đâu đó, và nó vẫn không ngừng chi phối chúng ta. Nhưng mà vì tâm chúng ta nó có đối tượng để nắm bắt, có đối tượng hấp dẫn ở bên ngoài để nó dựa vào, cho nên chúng ta nghĩ là mình không có vấn đề. Những lời khen, những lời chúc tụng, những lời yêu thương, những cảm giác dễ chịu bên ngoài nó đến nhiều chừng nào là cái cơ hội để chúng ta đối diện với chính mình, để thấy rõ cái thực trạng của chính mình kém dữ chừng ấy. Và khi bạn lấy hết những cái thứ đó ra, lấy công việc qua một bên,
lấy người thương qua một bên, tạm gác lại hết mọi thứ, trở về đối diện với chính mình, thì không hề ổn một chút nào, thậm chí là kỳ bất ổn. Có nhiều người họ phải ở 1 tháng trời trong thiền viện thì họ mới biết rằng là họ bị tổn thương tâm lý rất là nặng nề, thậm chí có những triệu chứng giống như là trầm cảm. Các nhà tâm lý trị liệu ở Tây Phương họ nói rằng là tất cả chúng ta ai cũng bị trầm cảm, nặng hay là nhẹ thôi. Nói như vậy có quá không? Thì thật ra là chúng ta không có nhiều kiến thức về trầm cảm, cho nên chúng ta có thể hiểu trầm cảm là một cái gì đó rất là khủng khiếp. Dĩ nhiên là trầm cảm cũng chia ra nhiều cấp bậc khác nhau. Và có thể là chúng ta không có rơi vào những trường hợp quá nặng, nhưng mà cũng không có nghĩa là chúng ta không có vấn đề gì về tâm lý, những lệch lạc về tâm lý mà ngày xưa Đức Phật gọi là tâm bệnh. Ai mà không có tâm bệnh? Nói tâm bệnh thì nghe nó nhẹ nhàng, dễ chấp nhận hơn, còn nói trầm cảm thì nghe hơi sợ. Tức là có một giai đoạn thì chúng ta dung dưỡng cho cái phiền não của mình, chúng ta ngó lơ nó, chúng ta để cho nó mặc tình, chúng ta để cho nó hành động một cách thoải mái, và cứ để yên như vậy một thời gian quá lâu, và chúng ta sống luôn trong cái năng lượng tiêu cực đó. Suy nghĩ cũng tiêu cực, nói năng cũng tiêu cực, hành động cũng tiêu cực, và rồi chúng ta chấp nhận luôn đó là một phần con người của mình, mặc định luôn. Và chúng ta đổ thừa tại hoàn cảnh, tại người này người kia, chúng ta mới ra như vậy. Mặc dầu là thấy mình có những phản ứng thất thường, có những phản ứng rất là kỳ cục, nhưng mà chúng ta chưa đủ can đảm để đi tìm bác sĩ, để nhờ người giúp đỡ lấy những cái năng lượng độc hại đó ra. Một cái người mà quyết định đến một cái trung tâm thiền để mà được đối diện với chính mình, để mà nhìn thấy rõ những cái vết thương trong lòng của mình, tôi nghĩ người đó cũng phải rất là can đảm mới có thể làm được. Dù có khi họ chỉ đến 3 ngày, 7 ngày hay là 10 ngày thôi. Còn hơn là ở bên ngoài, hầu hết chúng ta sử dụng cái cách đó là tìm cách lãng quên. Chúng ta lao vào công việc để quên đi những nỗi khổ niềm đau của mình. Chúng ta cố gắng tìm một cái người nào đó để yêu thương, hay là một người nào đó để yêu thương mình, để có những cái cảm giác dễ chịu, thoải mái, để quên đi cái vết thương trong lòng của mình. Đến một trung tâm thiền, lấy công việc qua một bên, để người thương qua một bên, để đối diện thẳng với con người của mình. Đó là một quyết định không dễ một chút nào hết, nhưng mà đó là một quyết định rất là đúng đắn, rất đúng đắn. Khi chúng ta tiếp xúc với những người xung quanh, chúng ta thấy họ có vấn đề, cảm xúc thay đổi đột ngột, vui buồn liên tục, dễ tổn thương, dễ giận hờn, không muốn kết nối với ai. Ai cũng là những đối tượng đáng nghi ngờ, nguy hiểm.
Mình thấy có một cái gì đó rất là bất thường ở trong họ mà mình không thể gọi tên được, và họ cũng không biết họ bị cái gì. Nhiều lắm, nhiều đến nỗi mà chúng ta thấy bình thường. Tại vì ai cũng vậy, thậm chí mình cũng vậy, cho nên trầm cảm là bình thường. Phải chờ tới khi một cú trời giáng, một biến cố xảy ra, tai nạn, may mắn, để tự tỉnh ngộ, để nhìn thấy tình trạng của mình nó nguy hiểm tới cái mức nào, thì chúng ta mới đủ can đảm đi tìm bác sĩ, đi tìm môi trường để trị liệu. Chúng ta sống chung với phiền não mỗi ngày, hàng ngày, mà không chỉ hàng ngày mà là hàng giờ. Dù chúng ta không có bị trầm cảm nỗi nặng, nhưng mà rất ít khi mà chúng ta làm một cái gì, nói một cái gì hay là suy nghĩ một cái gì mà không bị phiền não nó giật dây ấy. Tại vì như đã nói, phiền não không phải là chỉ là những cơn giận, những cái phản ứng bộc phát, những cái nỗi hận thù hay là sầu muộn. Mà cái gì mà làm mình bất an là phiền não mà nó đến từ ở bên trong. Chỉ cần một cái muốn thôi, bạn muốn một cái gì đó, dù cái muốn nó rất là nhỏ mà nó vẫn làm cho bạn căng thẳng, khó chịu và bất an, thì cái đó vẫn là phiền não. Cái gì làm cho chúng ta bất an mà nó đến từ bên trong của chúng ta thì cái đó là phiền não. Và chúng ta sống chung với phiền não quá lâu, và chúng ta đồng nhất với nó, và chúng ta nghĩ rằng chuyện đó rất là bình thường, ai cũng có phiền não thì mình cũng phải có phiền não, đâu có cần gì phải trị liệu, đâu có cần gì phải giải quyết nó. Và đến mức chúng ta chấp nhận khổ đau cũng là chuyện thường tình. Ai cũng khổ, ai sống trong cuộc đời này mà không khổ chứ. Cho nên chúng ta cũng không cần phải giải quyết những nỗi khổ của mình. Trong khi đó, nếu quý vị chịu khó quan sát, ngay trong đời sống cũng có những con người họ có khả năng thoát khổ được. Họ có khả năng kiểm soát được những cảm xúc, những năng lượng tiêu cực, những cái phiền não của mình. Có những con người sống mà không bị phiền não khống chế, và Đức Phật là một đại diện. Sự ra đời của Đức Phật cho chúng ta một niềm tin rằng chúng ta hoàn toàn có thể sống ngoài sự kiểm soát của phiền não, vượt lên trên phiền não, không bị phiền não khống chế. Mà Đức Phật dùng cái từ gọi là giải thoát. Giải thoát không có nghĩa là được sinh sang một cái cõi nào. Giải thoát có nghĩa là không bị phiền não khống chế được, hay là tự do. Mà trạng thái đó rất là tuyệt vời. Đức Phật nói nó tuyệt vời gấp 100.000 lần những cái đối tượng mà chúng ta nắm bắt được. Tại vì chúng ta nắm bắt những đối tượng là chúng ta bị xiềng xích ngay vào trong đối tượng, ràng buộc. Yêu thích một cái gì đó là muốn chiếm hữu, muốn xiềng xích, muốn ràng buộc. Trong khi con người hoàn toàn có thể đạt được một cái khả năng, đó là tự do, đó là giải thoát ngay bây giờ, tức thì. Và Đức Phật muốn chúng ta ai cũng đạt được những cái khả năng đó, thì chúng ta sẽ thấy cuộc sống này nó đẹp biết dường nào. Khi chúng ta không bị phiền não khống chế, thật ra là dù chúng ta không có tu luyện gì cả, vẫn có những lúc chúng ta may mắn đạt được một vài cái khoảnh khắc
không bị phiền não khống chế, không có tham sân si tham dự. Chúng ta thấy cuộc đời này đẹp vô cùng, ai cũng dễ thương hết. Chúng ta muốn yêu thương tất cả mọi người, chúng ta muốn sống thật là sâu sắc, một cách có giá trị, một cách hữu ích cho cuộc đời. Chúng ta muốn buông bỏ hết những giận hờn, những cố chấp, tha thứ hết cho những người đã từng làm khổ mình. Nhưng mà khi phiền não có mặt thì chúng ta thấy đời đáng chán, thì ai cũng có vấn đề, và chúng ta muốn đi tìm một cái cõi cho riêng mình. Chúng ta bắt đầu có niềm tin là có một nơi nào đó chứa chúng ta được, chứa những con người đầy sầu muộn. Tôi hỏi quý vị nè, giả sử có một cái nơi như vậy thì quý vị có dám chắc là mình sẽ tận hưởng hạnh phúc không? Tại vì như chúng ta đã nói là tâm chúng ta như thế nào thì chúng ta sẽ nhìn lên thực tại như thế ấy. Nếu tâm quý vị còn phiền não thì cái cõi đó dù đẹp cỡ nào, dù nó lung linh cỡ nào, dù nó màu nhiệm cỡ nào thì nó cũng trất uất à. Tại vì tâm phiền não mà, nhìn cái gì nó cũng là phiền não. Nhưng mà ngược lại, Đức Phật nói chúng ta không cần phải đi tìm ở đâu hết. Ở đây, ngay nơi này, bây giờ, tại thời điểm này, nếu buông được phiền não, nếu buông được phiền não, dĩ nhiên chữ nếu nó cũng mênh mông đó, mà buông được á thì nơi này là niết bàn, nơi này là thiên đường, nơi này là mầu nhiệm, vậy thôi. Cho nên Đức Phật nói quý vị đừng có cố gắng sửa đổi người khác nữa. Dù quý vị có làm được điều đó thì quý vị cũng không thể nào hạnh phúc được. Tại vì chúng ta không thể thay đổi hết cả nhân loại. Không người này thì người khác cũng sẽ làm trái ý chúng ta. Không người này thì cũng là người khác đem tới những cái điều trái nghịch cho chúng ta. Đừng cố gắng thay đổi hoàn cảnh, đừng đổ thừa hoàn cảnh, đừng chối bỏ hoàn cảnh. Hãy trở về thay đổi chính mình, thay đổi cái thấy của mình, cái sự cảm nhận của mình. Nói một cách khác là thay đổi phiền não của mình, chuyển hóa phiền não. Chỉ khi nào chúng ta có được cái niềm tin đó, cái thứ chánh kiến đó, thì chúng ta mới đủ động cơ để quay vào bên trong để chuyển hóa phiền não. Còn nếu chúng ta vẫn còn tin rằng hạnh phúc là do hoàn cảnh, hạnh phúc là do người khác đem đến, và khổ đau cũng tại hoàn cảnh, khổ đau cũng tại những con người, thì chừng ấy chúng ta vẫn chưa đủ năng lực để tìm về chính mình, để mà dọn dẹp những cái rắc rối bên trong. Câu hỏi đặt ra là chúng ta đã có chánh kiến đó chưa? Bản thân tôi thực tập thiền trên 15 năm, nhưng mà vẫn có những lúc bị phiền não khống chế. Thường đó là những cái lúc mà mình phải giải quyết quá nhiều vụ việc, tiêu hao rất nhiều năng lượng, và cái chánh niệm, cái sự tỉnh thức của mình nó không đủ mạnh để nó nhận diện ra được cái tình trạng của mình. Nói một cách khác là cái sự quay vào bên trong của mình nó tần suất nó thấp hơn là hướng ra bên ngoài, chạy theo sự thành bại được mất. Nhưng mà may mắn là vì hành thiền lâu năm, cho nên ở bên trong của tôi nó có một cái cơ chế tự động báo động cho mình biết mình đang bị cái gì.
Mặc dầu là cái sự báo động đó nó không có rõ rệt là mình đang bị cái gì, nhưng mà nó báo động có một sự bất ổn trong sự thực tập. Có một cái gì đó rất là bất ổn và cần phải dừng lại và quay vào bên trong để tìm hiểu xem đó là cái gì. Ngay cả khi mà tôi không thể tha thứ được một người nào, mình biết là mình phải tha thứ, nhưng mà tha thứ không nổi, thì cái công phu tu tập hơn 15 năm của tôi nó giúp tôi được một cái chuyện, đó là vấn đề này là của mình chứ không phải là của người đó. Cái nội lực của mình tại thời điểm này nó không có đủ mạnh, trái tim của mình tại thời điểm này nó chưa đủ lớn để nó ôm lấy những cái khó khăn của người đó. Và tôi vẫn còn đủ niềm tin rằng nếu mình thực tập kỹ trở lại, dành cho mình một khoảng thời gian đủ để quay vào bên trong toàn tập, năng lượng được khôi phục, trái tim mở ra, thì mình sẽ chấp nhận được đối tượng đó, ôm được đối tượng đó. Cho nên thay vì mình đổ thừa tại người đó khó chịu, tại người đó thế này thế kia, thì mình chịu trách nhiệm cho cái sự thực tập của mình. Mình tin rằng sự thực tập thay đổi thì cái thấy mình nó sẽ thay đổi. Ít ra là làm được như vậy. Chắc chắn là có phiền não. Có phiền não cho nên mình mới nghĩ như vậy. Có phiền não cho nên mình mới phản ứng như vậy. Tại vì mình nhớ là có những lúc mình không có phiền não, mình dễ thương lắm. Và mình thấy cái đối tượng đó cũng không có quá khó để mà tiếp cận, để mà kết nối hay là làm việc chung hoặc là yêu thương. Mình thấy không có khó. Và bây giờ mình nhìn lại, mình thấy người đó họ cũng như vậy. Họ vẫn giữ cái mức không có quá dễ thương, nhưng mà cũng không có quá khó chịu như vậy. Nhưng mà tại sao mình vẫn không chấp nhận được? Mình muốn loại trừ, mình muốn tránh né. Thì như vậy có phải là do chính mình không? Chính mình đang có vấn đề, phiền não đang chế ngự. Mặc dầu là tại thời điểm đó mình nhìn vào mình không thấy phiền não gì cả, nhưng mà khi mình rút lui 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, rút lui hoàn toàn, dừng hết mọi công việc, mọi đối tượng tiếp xúc, thì mình thấy rất rõ. Cho nên những cái lúc mà mình có những cái quyết định bị phiền não nó chế ngự á, ví dụ như là mình không chấp nhận người đó, thì ở bên trong nó có một cái cơ chế báo động là sai rồi. Và khi mình biết sai như vậy là mình không có dám buông ra lời nói hay là hành động. Hoặc là lỡ buông ra rồi thì mình cũng phải xét lại liền, cho mình một cái khoảng thời gian đủ để xét lại. Tại vì khi mà mình làm một cái quyết định đúng, cái tâm mình nó an nhiên, nó thoải mái, nó ngọt ngào và nó có nhiều tình thương ở đó. Còn khi mà nó quyết định sai thì nó bồn chồn, nó bứt rứt. Cái đó là đạo đức, cái đó là công phu tu luyện. Thì Đức Phật nói là có nhiều cách để chúng ta xử lý những cái phiền não của mình. Mỗi người có thể tìm ra một cách, vài cách. Nhưng mà theo kinh nghiệm của Đức Phật đó là phiền não rất là khó để xử lý. Rất khó. Nó dữ dằn lắm, nó nặng nề lắm. Nếu mà mình không biết cách mà mình đối diện với nó có thể nuốt mình luôn. Nó có thể nhấn chìm mình vào trong đó. Ví dụ như khi chúng ta nổi giận. Khi chúng ta nổi giận thì
hầu hết những người mà không có bất cứ một sự thực tập nào về tâm linh thì họ sẽ tìm cách trả đũa lại cái người mà họ nghĩ rằng đã làm cho họ nổi giận. Tức là họ vẫn tin một cách tuyệt đối rằng là cái người đó làm cho họ giận. Còn một cái người mà có tu luyện á, tôi nói là một người có tu luyện chứ không phải là một cái người nghiên cứu Phật học nha. Một người có tu luyện á thì cũng có thể là họ cũng phản ứng lại, họ cũng có trả đũa chút đỉnh, nhưng mà ngay sau đó cũng có một cơ chế báo động cho họ biết rằng là như vậy là không có đúng. Phiền não là của mình, cơn giận là của mình. Nếu mà mình không có phiền não, không có cái giống giận thì không ai có thể làm cho mình giận được cả. Không phải người khác đem cơn giận mà bỏ vào trong người mình được. Họ chỉ kích hoạt thôi. Họ chỉ là tác nhân, họ đóng vai trò phụ. Chúng ta mới là tác giả, chúng ta mới là chủ nhân của những năng lượng tiêu cực đó. Ít ra là chúng ta phải thấy được như vậy, thì như vậy mới gọi là người có tu. Còn nếu giờ này chúng ta vẫn nghĩ hoàn toàn tại hoàn cảnh, hoàn toàn tại đối tượng là chưa tu gì cả, chưa thấm tương trao. Mặc dù vẫn còn giận, vẫn còn phản ứng, nhưng mà ít nhất chúng ta chịu trách nhiệm cho cái chuyện đó. Chúng ta muốn chịu trách nhiệm cho cơn giận của mình, muốn quay vào bên trong để giải quyết cơn giận của mình, thay vì chúng ta cứ hướng ra bên ngoài để tìm cách lên hẳn một cái kế hoạch để mà tấn công, tổng tấn công. Dừng lại, quay vào bên trong để giải quyết tình trạng của mình, giải quyết cơn giận của mình là một cái bước đi khá lớn chứ không đơn giản. Mà lúc nào cũng làm được như vậy, hầu hết đều làm được như vậy, thì đó là một công phu. Một công phu bạn có muốn cũng không làm được đâu, bạn phải luyện tập mới được. Nhưng mà quay vào bên trong thì cũng không có nghĩa là giải quyết được cơn giận. Cái đó nó chỉ hơn hướng ra bên ngoài thôi. Quay vào bên trong để làm gì? Cái sai lầm kế tiếp của chúng ta đó là khi quay vào bên trong thì chúng ta lại đàn áp cơn giận. Chúng ta muốn loại trừ ngay tức khắc cái cơn giận của mình. Chúng ta muốn cơn giận nó phải biết đi ngay lập tức. Và chúng ta dùng một cái thái độ tức giận để đối phó với cơn giận. Chúng ta dùng một thái độ hằn học, không hài lòng, bực tức chính mình, trách móc bản thân mình, một năng lượng đầy tiêu cực để đối phó với một năng lượng tiêu cực. Hai cái tiêu cực mà nó chồng lên nhau thì trở thành tích cực, các quý vị, trở thành đại tiêu cực. Nghĩa là phiền não lại chồng thêm phiền não. Chúng ta không giải quyết được vấn đề, mà chúng ta càng làm cho vấn đề trở nên tồi tệ hơn. Ở đây Đức Phật nhấn mạnh một cái yếu tố cực kỳ quan trọng khi chúng ta quay vào bên trong, đó là thái độ của chúng ta. Hãy biết cách để mà đối xử với cơn giận hay là phiền não của mình như thế nào, thì nó mới tan biến, nó mới không khống chế chúng ta nữa. Còn nếu mà không có một thái độ đúng đắn á, cứ làm theo bản năng, làm theo thói quen của mình, thấy cái gì mà mình không thích, không hài lòng là phải dẹp đi ngay lập tức, thì không giúp ích gì được cả. Thái độ đúng đắn ở đây đó là đối xử tử tế với cơn giận, ôm ấp cơn giận, hòa bình với cơn giận, thậm chí là yêu thương cơn giận, nhưng không được đồng nhất với cơn giận.
Tại vì chúng ta hay có khuynh hướng yêu thương ai là đồng nhất với đối tượng đó. Coi chừng là mình yêu thương cơn giận của mình một hồi rồi mình cũng đồng nhất với cơn giận. Đồng nhất có nghĩa là gì quý vị? Là trở thành một. Trở thành một. Khi cơn giận mình đã xuất hiện, khi phiền não xuất hiện, thì chúng ta hay bị đồng nhất với chính cơn giận hay là phiền não đó. Chúng ta trở thành một kẻ đang nổi giận, một kẻ đang có phiền não. Thay vì phiền não là phiền não, còn chúng ta là một cái tổng thể lớn. Chúng ta còn có hiểu biết, còn có thương yêu, còn có bao dung, còn có độ lượng, phải không quý vị? Mà khi phiền não đã xuất hiện thì tất cả những cái giá trị tuyệt vời đó biến đâu mất tiêu hết. Chỉ còn lại một cơn giận, chỉ còn lại phiền não thôi. Cái đó gọi là đồng nhất. Bây giờ chúng ta học một cái nghệ thuật, đó là khi phiền não xuất hiện, chúng ta lùi lại một bước để quan sát phiền não thôi. Không đồng nhất, có mặt ở đó, quan sát tỉ mỉ từ khi nó xuất hiện, hình thành và kết thúc, mà không đồng nhất với nó rất là khó. Cái này là một phần của thái độ đúng đắn khi chúng ta xử lý phiền não. Đức Phật đó chỉ có làm được như vậy thì mới có hy vọng chuyển hóa được phiền não. Còn nếu vẫn cứ tiếp tục đàn áp, tiếp tục loại trừ, tiếp tục tránh né, tiếp tục hờ hững, vẫn cứ tiếp tục đồng nhất với phiền não, thì muôn đời không cách nào xử lý được, không cách nào để chuyển hóa được. Mà muốn quan sát một cái thứ dữ dằn như là phiền não á, thì chúng ta phải có một số cái kỹ năng khác nữa. Cho nên khi chúng ta đến trung tâm thiền á, người ta không có dạy chúng ta quan sát phiền não liền đâu quý vị. Người ta dạy chúng ta quan sát cái thứ khác dễ hơn, như là quan sát hơi thở, quan sát bước chân, quan sát động thái cử chỉ. Khi mình đi, quan sát cái dáng mình đi. Khi mình ngồi, quan sát cái dáng mình ngồi. Khi mình ăn, khi mình quan sát cái tay mình, rồi cái dáng của mình trong khi mình ngồi ăn. Kể cả cái cách mình nhai thức ăn cũng quan sát. Rồi những cái bước sâu hơn như là quan sát những cái cảm giác dễ chịu, khó chịu, nó đang đi ngang qua mình. Bạn phải thực tập như vậy một thời gian đủ lâu để bạn hình thành một cái thói quen là quan sát được chính mình ở mọi lúc, mọi nơi. Quan sát mà không đồng nhất. Giống như là bạn đặt một cái camera, và cái gì đi ngang qua cái camera của bạn, bạn đều ghi nhận hết. Mà bạn không có muốn điều chỉnh, không có muốn nhúng mũi vào đối tượng để thay đổi. Cứ để đối tượng hiện ra một cách tự nhiên và quan sát. Quan sát như vậy, Đức Phật nói quan sát với một năng lượng tỉnh thức. Tỉnh thức có nghĩa là tôi biết tôi đang quan sát cái gì, tôi tập trung toàn bộ năng lượng để quan sát đối tượng đó. Thì chừng đó phiền não là một năng lượng rất là mạnh, rất là ghê gớm, mà nó phải đối diện với một cái năng lượng tỉnh thức cũng rất là mạnh, cũng rất là ghê gớm, mà chúng ta đã tạo sinh ra được. Hai năng lượng này bắt đầu đối kháng với nhau. Nếu phiền não nó vẫn còn lấn át được cái năng lượng quan sát, năng lượng tỉnh thức của bạn, thì điều đó cho thấy là cái công phu của bạn chưa đủ mạnh. Chúng ta phải quay về để tiếp tục thực tập ở những cái đề mục, ở những cái đối tượng khác dễ hơn, như là bước chân, như là hơi thở, hay là các dòng cảm thọ. Đến khi nào năng lượng đủ mạnh thì lúc đó Đức Phật mới đề nghị chúng ta đối mặt với phiền não, với cơn giận. Khi cái năng lượng tỉnh thức mà nó tương đương hoặc là nó nhỉnh hơn cái năng lượng phiền não á, thì lúc đó năng lượng phiền não buộc phải suy yếu, héo hon và tàn tạ và tan biến. Mà cứ nhiều lần như vậy, mỗi khi phiền não xuất hiện thì bạn đã cài đặt sẵn cái năng lượng tỉnh thức trên bề mặt ý thức để kịp thời phát hiện ra sự xuất hiện của phiền não.
Và công việc của chúng ta đó là ghi nhận. Chỉ đứng qua một bên ghi nhận cái tiến trình xảy ra của phiền não mà không can thiệp, không nhúng mũi vào can thiệp, không điều chỉnh, để nó xuất hiện một cách tự nhiên, nhưng mà dưới sự giám sát của năng lượng tỉnh thức. Bạn phải có năng lượng tỉnh thức, chứ nếu mà bạn không có năng lượng tỉnh thức mà bạn dòm vào phiền não, ngắm phiền não, quan sát phiền não, thì nó sẽ quật bạn tơi tả. Bạn không bao giờ tiếp xúc được với nó quá lâu cả. Và Đức Phật nói đó là cái cách để chuyển hóa phiền não. Thì thật ra Đức Phật nói khi chánh niệm có mặt, khi sự tỉnh thức có mặt, khi bạn thật sự đã quay vào bên trong đủ mạnh, thì phiền não nó không còn cơ hội để sinh khởi nữa. Phiền não nó sinh khởi là tại vì bản ngã nó cần thức ăn, cần được yêu thương, cần được quan tâm, cần được công nhận, cần được nể phục. Còn khi bạn quay vào bên trong là bạn đã tự tạo ra thức ăn cho bản ngã rồi. Đủ rồi, nó có thức ăn rồi, cho nên nó không còn cần những cái gì ở bên ngoài nữa. Khi mà bạn đã thực sự quay vào bên trong, an trú, bình an, nội lực của bạn đã vững vàng, thì bạn rất ít muốn hướng ra bên ngoài. Bạn ít có hy vọng chờ đợi ở ai. Bạn ít có đòi hỏi mong cầu một cái gì đó cho nó thuận theo ý của bạn. Cái sự chấp nhận của bạn bây giờ rất là lớn, rất lớn. Mặc dầu người đó còn khó khăn, người đó còn khó chịu, mặc dầu hoàn cảnh còn nhiễu nhương, còn nhiều ngang trái, nhưng mà bạn không có phản ứng, không có giãy giụa nữa. Bạn bình tĩnh, bạn thấu hiểu tại sao, bạn chấp nhận được nó, thậm chí bạn còn muốn tìm cách để giúp đỡ, muốn nâng đỡ. Thay vì trước đây bạn muốn trừng phạt, muốn loại trừ, thì bây giờ bạn muốn giúp đỡ, muốn yêu thương. Và khi chúng ta sở hữu một cái tâm ít phiền não, tôi nói ít phiền não thôi, chứ còn nếu mà hết trơn phiền não thì chúng ta đắc thánh rồi, chúng ta thành Phật rồi. Một cái tâm mà ít phiền não, ví dụ trong 1 giờ đồng hồ, phiền não nó đến có đôi 3 lần thôi, mỗi lần đôi 3 phút, thì đó là người hạnh phúc rồi, phải không quý vị? Tại vì mình nhìn kỹ cái thực trạng của mình, hình như là không có phút giây nào bình yên cả, không có phút giây nào mà phiền não không có mặt cả. Không lo cái này thì cũng sợ cái kia, không muốn cái này thì cũng muốn cái nọ. Cái tâm buông xả nó chỉ xảy ra khi và chỉ khi bạn quay vào bên trong đã đủ. Còn khi mà bạn chưa có cái gì ở bên trong á, mà bạn muốn xả cái bên ngoài, thì đó chỉ là kết quả của một ý chí mạnh mẽ thôi, nhưng mà nó không kéo dài được bao lâu. Bạn chỉ cố gắng gồng người lên để buông một cái gì đó. Bạn buông hết những cái thức ăn của bản ngã ở bên ngoài mà bạn chưa kịp tạo ra thức ăn ở bên trong, thì dĩ nhiên cái sự buông xả đó không xảy ra lâu bền được, không được. Mà khi bạn quay vào bên trong đã đủ, làm cho tâm hồn mình bình an đủ rồi, thì tự nhiên tâm buông xả sẽ xuất hiện. Nó phải là cái kết quả của quá trình quay vào bên trong đã đủ. Chừng đó bạn sẽ thấy ai cũng dễ thương, ai cũng đáng thương. Bạn sẽ thấy cuộc đời này nó không có vấn đề. Vấn đề là ở bên trong của chúng ta. Chừng đó bạn sẽ muốn
làm cho cuộc đời này tốt đẹp hơn, làm cho những người sống xung quanh mình có bình an và hạnh phúc hơn, thay vì chúng ta chán nản, chúng ta tức giận, chúng ta oán trách, chúng ta đòi hỏi. Sống một đời sống tỉnh thức, ít phiền não là điều mà Đức Phật muốn nhắc nhở chúng ta. Chúng ta có nhiều thứ để làm gì, để rồi phiền não nó cứ nhấn chìm chúng ta mãi, khổ đau triền miên. Còn khi chúng ta dành nhiều thời gian, năng lượng để thiết lập một đời sống tỉnh thức, đời sống quân bình, đời sống có chiều sâu, thì chúng ta có rất nhiều thời gian, rất nhiều cơ hội để sống hạnh phúc. Hạnh phúc là vấn đề có thật, có thể xảy ra ngay bây giờ nếu chúng ta thật sự buông được phiền não, quản chế được phiền não của mình. Bây giờ mời đại chúng mà chúng ta nghe một tiếng chuông, và chúng ta sẽ bắt đầu ngồi thở một chút cho phiền não nó rơi rụng một chút ít. Khi mà mình chú ý được vào hơi thở, quan sát được hơi thở, vì đừng có tạo ra tiếng động. Tức là tâm mình nó đủ an trú vào trong hơi thở, mình tạm gọi là bám được vào hơi thở, kết nối được với chính mình rồi, thì giây phút đó phiền não không sinh khởi. Đó là giây phút của tự do. Mặc dầu là tự do vẫn có điều kiện, đó là bạn phải mượn một đối tượng. Nhưng mà ít ra đối tượng này nó vô hại, nó không phải trả giá, nó ở bên trong của bạn, và bạn cần là nó có mặt. Và Đức Phật nói là chúng ta rất là cần thực tập như vậy. Trước khi chúng ta bước qua một bài thực tập khó hơn, mà bài thực tập này nó mới giải quyết được phiền não của bạn. Cái bài thực tập định tâm trên hơi thở, nó chỉ làm cho bạn, làm cho cái tiến trình phiền não tạm thời nó ngưng lại, nhưng mà nó vẫn chưa bị chuyển hóa. Thì cái bài tập khó hơn đó là bạn phải học được cái nghệ thuật quan sát phiền não của bạn ở bất cứ nơi đâu. Mà thường là khi chúng ta rời cái gối ngồi thiền, khi chúng ta không còn trong cái điều kiện an toàn, tĩnh lặng để mà thiền tập nữa đó, thì phiền não nó mới xuất hiện. Thật ra là trong khi ngồi thiền thì chúng ta cũng có thấy phiền não xuất hiện, nhưng mà nó không có nhiều, không có mạnh bằng khi chúng ta đứng lên, chúng ta làm việc, chúng ta tiếp xúc, chúng ta va chạm, chúng ta đối mặt với những khó khăn của đời sống, thì lúc đó phiền não nó mới nhiều. Và lúc đó nếu mình có thể quan sát được phiền não giống như là quan sát hơi thở như vậy, thì đó là cơ hội vàng để phiền não bị tiêu diệt. Nhưng mà thường chúng ta không thể làm được điều đó liền. Chúng ta phải qua một giai đoạn trung chuyển, đó là học cách quan sát hơi thở một cách thuần thục, điêu luyện và nhanh nhạy. Đến khi chúng ta bắt qua quan sát phiền não thì rất là dễ dàng. Ấy vậy mà chúng ta vẫn cứ thất bại lợp đợp. Tại phiền não nó dữ lắm, mà nó tinh vi lắm. Cho nên chúng ta phải tính tới thời gian, cần thời gian. Nghĩa là chúng ta phải chấp nhận cái trình độ của mình. Dù là chúng ta chưa thực tập gì cả, thì chúng ta cũng phải học cách chấp nhận những cái lượng phiền não quá nhiều mà chúng ta đang sở hữu.
chấp nhận là yếu tố cần thiết để bước lên con đường chuyển hóa. Còn nếu chúng ta không chấp nhận, chúng ta ghét bản thân, chúng ta muốn trách móc hay trừng phạt bản thân, chúng ta quá chán những cái phiền não của mình, thì chúng ta không bao giờ có thể chuyển hóa được phiền não. Tại vì muốn chuyển hóa được phiền não thì bạn cần phải có một sự hợp tác rất tốt với phiền não. Mà phiền não chỉ cho bạn hợp tác khi bạn phải thật sự dễ thương với nó, phải đối xử tử tế với nó, phải cho nó thấy là bạn không phải là kẻ thù của nó, thì bạn mới có thể được gặp mặt nó một cách lâu dài để hiểu được nó và xuyên qua nó. Cho nên ngồi thở vào thở ra, định tâm trên hơi thở là cần thiết, nhưng mà chưa đủ để có thể chuyển hóa được phiền não. Phải học cách quan sát phiền não ở mọi lúc mọi nơi. Và ngày hôm nay thì chúng ta cũng chỉ chia sẻ được tới đây. Còn những cái kỹ thuật sâu hơn để làm sao có thể nuôi dưỡng được năng lượng tỉnh thức, làm sao có thể đối mặt với phiền não trong những trường hợp khác nhau, làm sao có thể không bị phiền não đồng nhất với nó, thì chúng ta cần những cái buổi chia sẻ khác, hoặc là chúng ta phải đến những cái trung tâm thiền tập để được hướng dẫn đầy đủ và cụ thể hơn. Xin cảm ơn đại chúng. Dạ thưa thầy, thưa đại chúng, con có một câu hỏi là con nghe nói là thiền có thể dùng cho trị liệu tâm lý được. Thì con có một cái thắc mắc là với những người ta bị những cái ám ảnh ký ức quá khứ á, và người ta không vượt ra được, thì nghe nói là khuyên là nên thực tập thiền để giải tỏa. Nhưng mà con chưa hiểu cái cách làm sao để mà để cho họ qua được những cái ám ảnh ký ức mà không còn nữa đó. Thì mong thầy giải đáp giúp con nè. Con cảm ơn thầy. Xin lỗi, câu hỏi của bạn chưa rõ lắm. Tức là bạn không hiểu thiền là như thế nào mà có thể giúp người ta không bị những ám ảnh của quá khứ, phải không? Dạ, tức là con nghe nói có những người họ bị một cái ký ức đau thương ở trong quá khứ á, xong rồi họ bị ám ảnh mãi và họ không ra được cái nỗi đau đó. Thì có được hướng dẫn là thực tập thiền để giải tỏa. Thì con cũng chưa biết cái cơ chế đó như thế nào này. Theo cái hiểu biết của tôi á, thì cái hiểu biết này nó dựa trên kinh nghiệm của bản thân và kinh nghiệm của những bậc thầy đi trước á. Thì khi mà một người có những cái biến động về tâm lý, đau khổ, trầm cảm, thì có 3 cái điều kiện để có thể giúp được người này chữa lành được vết thương mà không phải dùng tới thuốc. Thứ nhất đó là làm sao để cho nạn nhân đó, bệnh nhân đó, họ tách ly được cái môi trường mà họ đang sống, cái nơi mà họ sẽ bị kích hoạt liên tục vào cái vết thương của họ qua cách tiếp xúc, qua công việc hay là qua những người sống xung quanh, và thay vào đó đặt họ vào một cái môi trường an toàn, có nhiều năng lượng lành. Cụ thể là họ được tiếp xúc với thiên nhiên, làm sao để họ yêu thích thiên nhiên. Thí dụ như là họ có thể trồng rau, có thể cắm trại ở trong rừng, có thể bơi lội, có thể ngồi hàng giờ ở ngoài trời mà họ thích. Tại vì khi mà họ thưởng thức được năng lượng của đất trời, thưởng thức được với thiên nhiên á, thì đầu tiên là năng lượng đất trời rất là lành, có thể giúp họ chữa lành vết thương. Thứ hai là tâm họ tạm thời quên đi ký ức của mình, những quá khứ đau thương của mình. Tại vì chúng ta thường khổ là do chúng ta nhớ lại quá khứ, chứ ít khi nào mà tại thời điểm hiện tại xảy ra mà nó làm cho chúng ta khổ. Tức là cái khổ thường nó đến từ ở trong quá khứ chứ không phải nó đến trong hiện tại. Mà do chúng ta nhớ lại nó, chúng ta không có tách ra được cái suy nghĩ mình với những cái ký ức đau buồn đó, cho nên chúng ta khổ. Vậy thì cái cách để có thể chữa trị được là làm sao tách cái suy nghĩ đó ra khỏi cái quá khứ đó. Thì cái cách đầu tiên đó là làm cho họ kết nối với thực tại, một môi trường rất là lành tính.
Kế tiếp đó là điều kiện thứ hai, đó là làm sao để họ tiếp xúc được với những con người lành tính. Thí dụ những trung tâm thiền thì có rất nhiều người hành thiền. Ở đó có các vị thầy tâm linh hay là các thiền sinh, họ tỏ ra những cái năng lượng rất là an lành. Họ có thể lắng nghe và chia sẻ, thay vì những người ở nhà thì chỉ có đòi hỏi hay là trách móc thôi, chứ không có giúp đỡ được bệnh nhân. Và điều kiện thứ ba là quan trọng hơn, đó là nếu bệnh nhân đó còn có khả năng hành thiền được thì cơ hội được chữa trị rất cao. Tại vì khi bạn hành thiền, thí dụ như bài thực tập về hơi thở đó, khi bạn thở thì bạn chỉ có chú ý vào hơi thở. Và ngoài việc bạn chú ý vào hơi thở ra, thì bạn đến trung tâm thiền, người ta dạy bạn còn chú ý nhiều đối tượng khác, mà hầu hết là những đối tượng lành tính có mặt trong hiện tại. Thí dụ như là bạn ngắm một đóa hoa nở. Hồi đó khi mà chúng tôi ở trên Củ Chi, cái đoàn thể của chúng tôi cũng có giúp một vài bạn bị trầm cảm. Thì khi bạn này không thể đi ngồi thiền được, bạn này đang bị cảm xúc khống chế, thì tôi thấy bạn này đi ra ngoài vườn á, bạn rờ mấy cái trái mít ở trong vườn coi nó chín chưa để hái. Và mỗi lần mà bạn bị cảm xúc khống chế là một là bạn đi rờ mấy trái mít, hai là đi hái rau muống. Cho nên từ đó về sau, mỗi khi mà bạn này không thể đi ngồi thiền được thì tôi hay kêu là thôi con đi rờ với cái trái mít đi. Tại vì trái mít là một cái đối tượng rất là lành, rất là dễ thương. Và khi mà bạn sờ vào nó, bạn chú ý từng cái gai, từng cái múi, thì lúc đó tâm bạn đang không nghĩ về quá khứ. Mà khi mà bạn không nghĩ về cái vết thương thì vết thương nó không được cung cấp thức ăn, thì nó sẽ yếu dần. Và nếu cái mật độ mà bạn tách ra khỏi cái vết thương càng lâu á, thì cơ hội chữa lành càng cao. Huống chi trong khi thiền tập, bạn còn ứa ra được những cái năng lượng như là thư giãn, bình an, thảnh thơi. Đó là những cái loại thuốc cực kỳ quan trọng mà thuốc Tây hay là bất cứ cái loại thuốc nào bên ngoài đều không có làm được. Và nó có tính chất chữa trị những vết thương ở trong lòng. Xin chào quý thính giả thân yêu đang đồng hành cùng hành trình sống tỉnh thức. Hôm nay, mời bạn cùng chúng tôi bước vào một không gian lắng đọng, nhẹ nhàng để cùng chiêm nghiệm một chân lý đơn giản nhưng vô cùng sâu sắc. Có duyên thì không trốn cũng gặp, vô duyên thì níu giữ cũng rời. Đây là một trong những bài giảng nổi tiếng của thầy Minh Niệm Người đã dành cả cuộc đời mình để giúp con người quay trở về với chính mình qua thiền định và chánh niệm. Phần 1. Phân tích chủ đề. 1. Định nghĩa về duyên trong Phật giáo. Trong giáo lý nhà Phật, duyên là sự kết nối giữa con người với con người, sự vật, hoàn cảnh đều dựa trên nhân quả. Không có gì là ngẫu nhiên. Gặp gỡ, yêu thương, chia ly tất cả đều là biểu hiện của những nhân duyên trong quá khứ. Hạt giống nào gieo xuống đất thì đúng mùa sẽ nở hoa, không thể ép một đóa sen nở vào mùa đông. 2. Vì sao càng níu giữ, càng đau khổ? Khi một mối quan hệ đến hồi rạn nứt, ta thường cố giữ, nhưng càng giữ, ta càng tổn thương. Đó là vì ta đang cưỡng cầu điều đã không còn hợp duyên. Thầy Minh Niệm gọi đó là sự si mê khoác áo tình yêu, nơi ta không còn yêu người ấy, mà là yêu cảm giác từng có với người ấy. Chánh niệm dạy ta hãy quan sát sự ra đi một cách tỉnh thức, không đắm chìm, không kháng cự. 3. Dấu hiệu nhận biết một mối quan hệ vô duyên. Không còn sự lắng nghe, không còn tôn trọng lẫn nhau. Mọi cố gắng chỉ là từ một phía. Mỗi lần nói chuyện là một lần tổn thương. Và sâu thẳm trong lòng, bạn luôn thấy bất an. Khi duyên đã hết, người tốt cũng hóa xa lạ. Khi duyên còn, người xa lạ cũng trở nên thân quen. 4. Làm sao để buông một mối quan hệ không còn hợp duyên? Chấp nhận sự thật, người ấy không còn thuộc về hành trình của mình nữa. Trở về với chính mình, nhìn lại xem mình đang học được gì từ mối duyên đó.
Thực hành lòng biết ơn những khoảnh khắc từng có và nhẹ nhàng khép lại. Thiền chánh niệm là phương pháp chữa lành và nuôi dưỡng sức mạnh nội tâm. Buông không phải là thua, buông là biết mình nên dừng lại ở đâu để không tiếp tục tổn thương. 5. Khi duyên lành đến, mọi thứ sẽ tự nhiên. Không cần kiểm soát, không cần ép buộc. Người hợp với mình sẽ đến đúng lúc, đúng cách, đúng tâm hồn. Một người có duyên lành sẽ làm bạn an yên, không cần cố gắng quá nhiều. Người có duyên không cần níu, người vô duyên níu cũng chẳng giữ được. Bây giờ, xin mời các bạn cùng bước vào 5 câu chuyện nhỏ để hiểu sâu hơn thông điệp này nhé. Câu chuyện lá thư không gửi. Thành phố một đêm mưa tầm tã. Cô gái trẻ ngồi co ro bên bàn làm việc. Ánh đèn vàng mờ nhòe chiếu xuống tờ giấy đã viết kín 3 trang là tất cả những điều cô muốn nói với người yêu cũ. Giận dữ, tủi thân, tiếc nuối, trách móc, nhớ thương, tất cả trút vào con chữ. Nhưng khi viết xong, thay vì gửi, cô im lặng gấp lại, đặt vào chiếc hộp nhỏ và thắp một cây nến. Cô nhắm mắt lại, thì thầm: em không còn đợi anh trả lời nữa. Em viết để em được nhẹ lòng. Cô đốt bức thư đi. Lửa cháy lên rồi lụi tắt. Cô mỉm cười trong nước mắt. Không còn gì để oán trách nữa. Người đã đi, nhưng bài học thì ở lại. Gợi ý thực hành: viết ra nỗi buồn, rồi đốt đi như một nghi thức buông bỏ. Hãy để chữ viết gột rửa tâm hồn bạn, không cần ai đọc, chỉ để bạn hiểu chính mình. Câu chuyện Cái bóng của người xưa. Chàng trai trẻ tìm đến tu viện vì không thể quên được người yêu cũ. Mỗi lần ngồi thiền, hình ảnh cô ấy lại hiện ra rõ mồn một tiếng cười, mái tóc, cả ánh mắt xa lạ khi rời đi. Anh kể với thiền sư, còn cố xua đi hình bóng ấy, nhưng càng xua nó càng rõ. Thiền sư mỉm cười, nhẹ nhàng. Con đang đánh nhau với cái bóng ấy không từ ai khác, chính là tâm con chưa chịu rời đi. Chàng trai im lặng. Đêm đó, lần đầu tiên anh ngồi thiền không cố xua hình ảnh ấy. Anh chỉ nhìn nó như một đám mây trôi qua. Dần dần, hình bóng đó nhạt dần và tan biến trong sự tĩnh lặng. Gợi ý thực hành: khi tâm vọng tưởng khởi lên, chỉ cần quan sát, đừng chống lại, cũng đừng bám víu. Thiền không phải để xóa ký ức, mà là để thấy rằng ký ức chỉ là mây, còn ta là bầu trời. Câu chuyện Đôi dép cũ trước cổng chùa. Người phụ nữ đã ly hôn 3 năm nhưng tâm vẫn day dứt không yên. Một hôm, chị mang đôi dép của người chồng cũ từng để lại đặt trước cổng chùa. Chị không khóc, chị chỉ đứng nhìn thật lâu. Bao nhiêu kỷ niệm ùa về, những lần cãi nhau, những lần nấu ăn cho nhau, tiếng cười của con trẻ. Chị cúi đầu, khấn nhẹ: em xin cảm ơn anh. Duyên đã hết, em xin được buông. Chị quay đi, không ngoái lại, nhưng bước chân nhẹ như chưa từng có đôi dép cũ nào nặng lòng mình nữa. Gợi ý thực hành: nếu bạn không thể buông được trong lòng, hãy buông bằng hành động tượng trưng. Một món đồ, một tấm ảnh, một kỷ vật hãy đặt xuống như cách đặt xuống một gánh nặng. Câu chuyện Người khách lạ trên chuyến xe đời. Có một vị thiền sư kể lại, con người giống như hành khách trong một chuyến xe dài. Có người lên xe ở ga sớm, rồi xuống sớm. Có người đi cùng đến trạm cuối, nhưng không ai ở mãi với ta. Cô gái trẻ nghe vậy, bật khóc. Cô nhớ lại mẹ mình, người đã mất cách đây 1 năm. Bao năm qua, cô trách cuộc đời bất công. Nhưng giờ, cô hiểu mẹ đã đi đến trạm cuối, và mẹ vẫn đang ở trong trái tim cô, như một hành khách từng để lại mùi hương trong khoang xe. Gợi ý thực hành: khi ai đó rời đi, hãy thầm cảm ơn họ đã đồng hành cùng bạn một đoạn. Hãy thiền quán với hình ảnh chuyến xe cuộc đời để thấy mọi cuộc gặp gỡ đều có lý do và thời điểm. Câu chuyện Mầm cây giữa mùa đông. Một người đàn ông sống trong cô độc sau khi vợ mất. Anh từng đóng kín mọi cánh cửa, ruồng bỏ thế giới. Một ngày nọ, trong lúc dọn dẹp,
anh phát hiện một gói hạt giống mà vợ để lại với dòng chữ: hãy trồng khi anh thấy đời mình lạnh giá nhất. Anh bước ra vườn, mùa đông giá buốt. Anh cắm những hạt giống vào lòng đất lạnh. Ngày qua ngày, anh tưới nước, không kỳ vọng, không nôn nóng. Đến xuân, những mầm cây nhú lên. Không phải loại cây lạ, chỉ là hoa cúc đơn giản loài vợ anh từng yêu. Nhưng trong lòng anh, lần đầu sau bao năm, có một ánh sáng ấm lên. Gợi ý thực hành: đừng chờ người khác đến để sưởi ấm trái tim bạn. Hãy gieo mầm yêu thương mỗi ngày bằng việc chăm sóc bản thân, thiền, làm điều tử tế. Mùa đông nào rồi cũng qua, nhưng hoa chỉ nở khi ta đã sẵn lòng chăm sóc khu vườn trong tâm mình. Câu chuyện người bạn trên chuyến tàu. Một người đàn ông trung niên bước lên chuyến tàu đêm, nơi những hành khách dường như ai cũng chìm trong thế giới riêng. Ông mang theo một tâm trạng trĩu nặng, vừa mất việc, vừa ly hôn, lòng ngổn ngang. Ông không biết mình đang đi đâu, chỉ biết cần rời xa mọi thứ quen thuộc. Bất ngờ, một người lạ ngồi cạnh ông là một cô gái trẻ, có đôi mắt đầy sự cảm thông. Không rõ vì sao, họ bắt đầu trò chuyện, ban đầu dè dặt, rồi mở lòng như đã quen từ lâu. Cô lắng nghe ông với sự tĩnh lặng hiếm có, thỉnh thoảng chia sẻ vài câu đầy hiểu biết như ánh đèn nhỏ giữa đêm đen. Khi chuyến tàu dừng, cô gái đứng lên, chúc ông một hành trình an lạc rồi bước xuống sân ga, biến mất giữa dòng người. Ông định hỏi tên, nhưng đã muộn. Cảm giác hụt hẫng tràn đến. Nhưng nhiều năm sau, ông nhận ra chỉ vài tiếng đồng hồ ấy đã khiến ông thay đổi hoàn toàn cách ông sống, biết lắng nghe hơn, biết trân trọng từng khoảnh khắc hơn, và biết rằng những cuộc gặp tưởng chừng thoáng qua đôi khi chính là phước duyên sâu sắc nhất. Bài học: duyên không đo bằng thời gian, mà bằng giá trị của sự hiện diện chân thật. Thực hành: mỗi người ta gặp, dù chỉ một lần, đều có thể là một vị thầy. Hãy biết ơn và trân trọng điều đó. Câu chuyện hạt giống không nảy mầm. Cô gái trẻ đem lòng yêu một người sâu sắc và thuần khiết như cách người ta chăm chút cho một khu vườn nhỏ. Cô đặt mọi hy vọng, mọi giấc mơ vào người ấy. Nhưng tình cảm của cô không được hồi đáp. Năm tháng trôi đi, cô càng thêm tuyệt vọng, trách móc bản thân và rồi oán giận cả thế giới. Một ngày, tình cờ cô đến một lớp học thiền. Ở đó, vị giảng sư đưa cho mỗi người một hạt giống và nói: bạn không thể bắt hạt nảy mầm nếu không đủ đất, nước và ánh sáng. Câu nói ấy thức tỉnh cô. Cô nhận ra, giống như hạt giống kia, tình yêu cũng cần mảnh đất của hiểu biết, ánh sáng của niềm tin và nước của thời gian. Tình cảm chân thành là một phần nhưng không phải tất cả. Không đủ duyên thì càng cố giữ, càng đau. Từ đó, cô bắt đầu thực hành thiền, buông bỏ không phải để quên người ấy, mà để tha thứ cho bản thân. Nhiều năm sau, cô trở thành một giáo viên dạy thiền, giúp hàng trăm người chữa lành trái tim tan vỡ. Bài học: không phải yêu là sẽ thành tình yêu, cũng như hạt giống, phải đủ điều kiện thuận duyên mới nở hoa. Thực hành: mỗi sáng thiền quán về buông bỏ kỳ vọng, đặt tình yêu đúng vị trí, là món quà, không phải mục tiêu. Câu chuyện cánh diều đứt dây. Một cậu bé sống với ông nội trong một ngôi làng nhỏ. Mỗi chiều, ông hay dạy cậu cách làm diều. Một hôm, gió rất mạnh, cậu bé thả được cánh diều bay lên cao, cao hơn bao giờ hết. Cậu chạy theo, mắt rực sáng. Nhưng rồi dây đứt, cánh diều xoay tròn giữa trời. Cậu bé òa khóc. Ông nội chỉ lặng lẽ đứng cạnh, không nói gì. Một lúc sau, cậu lau nước mắt, nhìn lên. Cánh diều dù không còn dây buộc vẫn đang bay, thậm chí cao hơn nữa. Lần đầu tiên, cậu mỉm cười. Ông nội xoa đầu cậu và nói: cháu thấy không, đôi khi buông ra lại là cách để thứ mình yêu được tự do. Lớn lên, cậu bé ấy luôn nhớ lời ông. Trong cuộc sống, cậu học cách không giữ quá chặt những điều mình yêu thương, không vì cậu không quan tâm, mà vì cậu hiểu yêu thương đích thực là cho phép người kia được bay xa theo cách của họ. Bài học:
Có khi buông ra là điều tốt nhất để cả hai được bay xa hơn. Thực hành, mỗi khi thấy mình muốn kiểm soát, hãy tự hỏi liệu tình yêu mình trao là một sợi dây hay một đôi cánh. Câu chuyện tách trà vỡ. Vị thiền sư nọ có một tách trà bằng gốm cổ. Ngày nào ông cũng dùng nó rót trà mời khách. Mỗi người đến, ông đều kể một câu chuyện về chiếc tách. Nó được nung ở nhiệt độ rất cao như cuộc đời ta vậy, phải đi qua thử thách mới thành hình. Một ngày, tách vỡ. Người đệ tử thấy vậy thì xót xa, hỏi: thầy không tiếc sao? Thiền sư mỉm cười, chỉ vào mảnh gốm: từ ngày có nó, ta đã thấy trước khoảnh khắc này. Mỗi lần cầm nó, ta đều biết nó sẽ vỡ. Nhờ vậy mà ta yêu nó thật sâu sắc. Sự chấp nhận vô thường không khiến ông đau buồn, mà khiến ông biết trân trọng từng lần được uống trà cùng chiếc tách ấy như thể là lần cuối. Bài học: biết vô thường là quy luật, ta sẽ sống trọn vẹn hơn với hiện tại. Thực hành, hãy nhìn mỗi vật, mỗi người trong đời như thể hôm nay là ngày cuối cùng được ở bên họ. Tình yêu sẽ sâu sắc hơn. Câu chuyện bông sen mọc từ bùn. Một người đàn ông bị vợ phản bội sau nhiều năm chung sống. Anh mất phương hướng, trở nên khép kín, không còn tin vào con người, vào yêu thương. Anh sống trong một căn phòng tối, từ chối mọi sự giúp đỡ. Một ngày, vô tình nghe được bài giảng về hoa sen mọc từ bùn của một thiền sư. Anh bắt đầu tò mò. Anh tham gia một khóa tu thiền nơi lần đầu anh cho phép mình lặng lại, thở cùng những nỗi đau cũ. Anh học cách không oán trách, chỉ đơn giản nhận diện đây là vết thương của mình. 3 năm sau, anh trở thành một người hướng dẫn thiền. Anh không cố gắng chữa lành người khác, nhưng bằng sự hiện diện tĩnh lặng của mình, anh trở thành nơi người khác tìm về để an trú. Bài học: có những nghịch cảnh đến như bùn, nhưng nếu ta không lún xuống mà học cách chuyển hóa, ta sẽ nở như sen. Thực hành, khi khổ đau xuất hiện, đừng phản ứng vội. Hãy thở, ghi xuống một câu hỏi: mình học được gì từ điều này? Phần kết: bạn thân mến, có duyên thì không trốn cũng gặp, vô duyên thì níu giữ cũng rời. Không phải lời than thở, mà là sự buông nhẹ của một người đã tỉnh thức. Hãy tin rằng mỗi người xuất hiện trong đời ta đều có lý do. Có người đến để ở lại, có người đến chỉ để dạy ta một bài học. Đừng níu, đừng kháng cự. Hãy sống như dòng nước dịu dàng, trôi qua những gì không còn hợp duyên. Hành trình sống tỉnh thức là hành trình trở về với chính mình, nhận diện rõ từng cảm xúc, để từ đó sống bình an, không dính mắc. Cảm ơn bạn đã lắng nghe tập podcast hôm nay. Đừng quên chia sẻ nếu bạn thấy những lời này chạm đến trái tim mình. Hẹn gặp lại bạn ở tập tiếp theo trên kênh Hành trình sống tỉnh thức.